Nhỉnh hơn 3 triệu anh em đã sở hữu một em DJI Neo của nhà DJI rất là chất lượng luôn nhé. Thì hôm nay có một khách bên mình mua DJI Neo cộng với việc là mua thêm cả cái tay khiển nó CN3 anh em nhé. Con Neo này thì có thể ghép nối điện thoại, còn nếu mà muốn chơi với tay khiển thì có thể mua thêm tay khiển. Bay rất là ok luôn, bay như flycam luôn anh em nhé. Đây, mình sẽ bay cho anh em xem. Hôm nay gió to anh em ạ. Neo đang kháng chịu lại gió đấy. Bây giờ mình sẽ bay một vòng nhá.